go. Rồi đấy, chơi khoai nhắm mà. Tươi rùa, nấm băng, sushi bar. Anh ấy cái với gọt rì dục khe phẩm gì dẹn đâu cho tình à vitasit nữa hả chim tội. Oh, check out the glass. Fuck. Oh my god, chụp này này. Tao rồi băng kẹt chỉ là một tụi có nhá mà châu bị mua đâu đấy là châu ma tí châu ma tí tinh tóc mà ở đây tao mới ngọng quá lại giờ gì mà bay kêu Tengah ke? Si pizza này. Hôm nay giờ đã kỹ express mà phát tắt nói từ đeo về nhà chọt con kéo với cái người con vào đây. Ok bán này này muối bí bơi làm kia thôi.